Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 127, sau khi Vương Lâm biết được thông tin Chu Giật đang bị giam giữ tại triều tịch Thâm Uyên, anh ấy cũng lập tức lên đường. Cùng lúc đó, Củi Yêu Bối La cũng nhìn theo bóng dáng Vương Lâm rời đi thì thầm nói: "Ta chỉ cần 100 năm là có thể hoàn toàn dung hợp toàn bộ thất yêu còn lại. Đến lúc đó, Cổ Ma Tháp già, cuộc chiến năm đó đã bị ngươi đoạt đi chiến quả. Trăm năm sau, ta muốn nhìn xem ngươi khôi phục được bao nhiêu." Chuyển cảnh đến một nơi khác, ở tại triều tịch Thâm Uyên, tại một khoảng trống giữa màn sương đen dày đặc, nhóm của Tham Lang và các đệ tử Đại La Kiếm Tông đang lâm vào tình cảnh ngặt nghèo. Tham Lang ngồi ở trung tâm, vẻ mặt âm độc, tay vuốt ve một chiếc đầu lâu kỳ dị. Xung quanh hắn là các đệ tử của Kiếm Tôn Lăng Thiên Hậu, dẫn đầu bởi Thần Long, người có tu vi thực tế đạt đến vấn đỉnh sơ kỳ nhưng đang ẩn giấu. Đang lúc chờ đợi, một đệ tử vừa thám thính trở về báo tin dữ, đàn yêu thú phía trước không những không tản đi mà còn đông hơn trước. Đó là những con văn thú biến dị cao mấy trượng, bọn chúng rất đông và hung hãn. Đến đây Tham Lang thừa nhận đã xem thường nơi này. Đàn thú quá hung dữ, chúng đã lấy mạng đệ tử của thân hầu, nuốt chửng cả nguyên thần, dù người này đã dùng đến kiếm khí của sư tôn. Nhóm của Thần Long đã bị vây hãm tại đây suốt gần 100 năm. Mọi chuyện bắt đầu kể từ khi Tham Lang lấy đi một vật trong một hang động vô danh. Không thể chờ đợi, Thần Long hít sâu một hơi rồi đứng dậy, ra hiệu cho 4 sư đệ còn lại bao vây Tham Lang. Đến đây, Thần Long trầm giọng hỏi: "Tham Lang tiền bối, vạn bố muốn biết người ở trong hang động kia đã lấy được cái gì?" Nghe vậy, Tham Lang cười khàn khàn, lộ rõ vẻ trào phúng đáp: "Các vị hiền chất, đây là ý gì? Người muốn biết sao?" Dứt lời, Tham Lang vỗ túi trữ vật, lấy ra một quả trứng hình tròn không có sức sống, chỉ có một làn tử khí bao phủ. Nhìn nó, Thần Long suy đoán Tham Lang dùng vật này để luyện công pháp liên quan đến tử khí, bởi vậy ngay lập tức hắn liền chất vấn Tham Lang. Đáp lại, Tham Lang liền tỏ thái độ khinh miệt, hắn dùng uy áp của kẻ bề trên để trấn áp, khiến các đệ tử Đại La Kiếm Tông trừ Thần Long đều kinh sợ lùi lại. Tiếp theo, Tham Lang lạnh lùng cảnh cáo nói: "Nhóc con, lão phu nể mặt sư tôn Lăng Thiên Hậu của các ngươi, lần này miễn đi tội bất kính, ngươi dám nói thế với ta, trước đây không ai có thể sống sót đâu." Nghe vậy, Thần Long mới miễn cưỡng tỏ ra cung kính. Tuy nhiên, trong lòng hắn lại đang bày ra mưu sâu kế hiểm. Còn Tham Lang, trước tình hình nguy cấp, hắn trấn an nhóm đệ tử rằng hãy chờ thêm 100 năm nữa, sư tôn Lăng Thiên Hậu của họ nhất định sẽ đến cứu. Cùng lúc đó, Vương Lâm đang cấp tốc bay về phía cửa ra triều tịch vực tại Hỏa Yêu Quận. Trong lúc di chuyển, anh ấy hồi tưởng lại quá trình dung hợp với thân ảnh màu xám trong không gian truyền thừa của cổ yêu. Vương Lâm phát hiện ra, khi sát lục chi khí đạt tới ngàn vạn, nó hình thành một ấn quyết quỷ dị, tự động ấn lên mi tâm và ăn sâu vào nguyên thần của mình. Lạc ấn này sau đó nuốt chửng toàn bộ nguyên thần, sức sống và cơ thể của người tu luyện như một loài cổ trùng ký sinh, rồi thoát ra ngoài hóa thành một đạo sát lục chi khí chân chính. Đến đây, Vương Lâm mới kinh hãi nhận ra âm mưu của Thiên Vận Tử. Bất giác, anh ấy lẩm bẩm: lão truyền thụ thần thông này không phải vì ưu ái, mà là để biến đồ đệ thành một loại nguyên liệu chứa đựng sát lục chi khí để lão hấp thu. Nổi lên sát niệm trong lòng, Vương Lâm tự nhủ nói: "Thiên Vận Tử, người quá mức ác độc, nếu đạt tới ngàn vạn sát lục, chỉ sợ ta đã sớm biến thành một đạo sát lục chi khí thực sự để cho ngươi hấp thu." Nói rồi, Vương Lâm quyết định phải nghiên cứu cách phá giải sát lục tiên quyết và dự kiến bí mật này để tìm cơ hội đối phó với Thiên Vận Tử trong tương lai. Không lâu sau, Vương Lâm đã đi tới cửa ra triều tịch vực ở Hỏa Yêu Quận. Tại đây, bàn tay khẽ động, Vương Lâm lập tức đánh ra từng đạo cấm chế. Lần này, anh ấy không dùng trận pháp mạnh mẽ mà chỉ bí mật bố trí các đạo cấm chế truy tung đơn giản. Nếu nhóm Tham Lang đi ra từ đây, họ sẽ bị đánh dấu mà không hề hay biết. Xong việc, Vương Lâm lập tức hướng về phía Thủy Yêu Quận. Mục tiêu chính của anh ấy là tìm kiếm và cứu Chu Giật, người có đại ân với mình. Chuyển cảnh đến một nơi khác, tại khu vực Vân Hải ở phía tây Thủy Yêu Quận, một nơi quanh năm sương mù bao phủ và là lối vào của triều tịch Thâm Uyên. Tại đây xuất hiện hai nam hai nữ, nhóm người này đang đứng bên ngoài Vân Hải, nhìn vào sâu lối vào vực sâu đầy nguy hiểm. Bất chợt, trong lúc 4 người này đang trao đổi, thì từ nơi xa, Vương Lâm khoác trên mình bộ bạch y từ xa bay tới, làm bọn họ liền chú ý tới. Ngay khi xuất hiện, Vương Lâm không để ý đến hai nữ tử mà tập trung sự chú ý vào Mộ Dung Trác, người duy nhất phát hiện ra mình từ ngàn dặm. Thế nhưng Đỗ Kiến, một tên đệ tử của Thiên Vận Tử cũng lập tức nhận ra Vương Lâm. Thấy Vương Lâm lạnh lùng tiến tới, hắn chủ động lên tiếng nói: "Vương sư đệ, dừng bước." Bên cạnh, Mộ Dung Trác nhanh nhẩu giới thiệu: "Vương đạo hữu, tại hạ Mặc Môn tứ đại đệ tử Mộ Dung Trác." Đáp lại hắn, Vương Lâm cũng gật đầu rồi cùng mấy người này trao đổi một chút. Sau một hồi, Đỗ Kiến đề nghị Vương Lâm cùng kết bạn tiến vào triều tịch Thâm Uyên để hỗ trợ lẫn nhau. Nghe vậy, Vương Lâm suy nghĩ một chút, nhận thấy Mộ Dung Trác có thần thông không tầm thường nên đã đồng ý nói: "Như vậy rất tốt." Lời này vừa dứt, 4 người kia đều lộ ra vẻ vui mừng. Tuy nhiên, trong đầu 4 người này, 4 kế hoạch tính toán khác nhau với Vương Lâm cũng âm thầm nhen nhóm. Tiếp theo, sau khi đã đồng ý, nhóm 5 người bắt đầu tiến sâu vào vùng mây mù hư ảo của Vân Hải. Trong lúc di chuyển, Triệu Y Huyên lén quan sát Vương Lâm thì bất ngờ bị hắn quay đầu lại liếc nhìn một cái đầy ý vị, khiến nàng phải thu hồi ánh mắt. Cứ thế, cả nhóm hướng thẳng về phía vết nứt dẫn xuống Thâm Uyên, nơi những nguy hiểm và bí mật đang chờ đợi.
Khi cả nhóm hạ xuống một khe nứt sâu thẳm, Đỗ Kiếm phát hiện một thanh phi kiếm, hắn khẳng định đó là thiên vận bội kiếm của Tôn Vân. Với vẻ mặt hào hiệp giả tạo, hắn nhường thanh kiếm cho Vương Lâm nhằm dẫn dụ anh tiến vào phạm vi tấn công của một gốc cổ thụ kỳ quái gần đó. Vương Lâm sớm nhìn thấu quỷ kế, anh ấy liền lấy ra loan đao và dùng nó bay tới để lấy thanh kiếm kia từ xa. Thế nhưng ngay khi loan đao chạm vào, thanh kiếm kia liền hóa thành bụi phấn. Vương Lâm nhận ra đây chỉ là một khối sắt vụn được ngụy trang. Thế nhưng không để Đỗ Kiến kịp trở tay, Vương Lâm đã trực tiếp tung chiêu, cuốn bay Đỗ Kiến về phía gốc cổ thụ. Và ngay khi Đỗ Kiến bị đẩy tới, bầy trùng bên trong lập tức lao ra bao vây. Ngay sau đó, chúng lao vào cắn xé Đỗ Kiến, khiến hắn ta đang bị Vương Lâm trói buộc không thể làm gì. Giờ khắc đó, chỉ thấy bầy trùng cắn nuốt lớp hào quang bảo vệ từ ngọc giản của Thiên Vận Tử trên người Đỗ Kiến, phát ra những tiếng ghê rợn. Đứng trước sinh tử, Đỗ Kiến gào thét, hắn lập tức gào lên rồi đem những bí mật lớn nhất ra để đánh đổi mạng sống nói: "Vương Lâm, ta biết bí mật của Tôn Vân năm đó, ta biết hắn vì sao phản bội sư tôn, ngươi cứu ta nói tất cả cho ngươi." Nghe vậy, Vương Lâm mới lấy ra một tấm kim phù tỏa sáng rực rỡ và dùng tiên bút vẽ nên các phù văn lơ lửng. Quả nhiên, ngay sau khi Vương Lâm hành động, bầy trùng lập tức rời bỏ Đỗ Kiến để lao vào cắn nuốt ánh sáng từ các phù văn. Tuy nhiên ở bên cạnh, khi thấy Vương Lâm dùng tiên bút và phù văn, cả hai nữ tử vốn có vẻ ngoài khác biệt lại cùng lộ ra một ánh mắt khiếp sợ. Thấy thế, Vương Lâm lập tức nhận ra sự kỳ lạ bao trùm lên hai người này, nhưng tình thế cấp bách buộc anh ấy phải tập trung cứu Đỗ Kiến. Tiếp theo, thu hút bầy trùng xong, Vương Lâm áp sát Đỗ Kiến, người lúc này đang phun ra tinh huyết để liều mạng bảo vệ bản thân. Thế nhưng để moi được thông tin của hắn, Vương Lâm lập tức ra tay nhanh như chớp, phong ấn nguyên thần của hắn lại. Tiếp theo, anh ấy liền dùng cấm phiên nhốt Đỗ Kiến lại như một quả cầu, thu vào túi trữ vật để sau này tra hỏi bí mật về Thiên Vận Tử và Tôn Vân. Làm xong, Vương Lâm phát hiện ra bầy phi trùng không phải là mỹ nhiễm thần thông theo nghĩa tuyệt đối, mà chúng chỉ quá mạnh và kỳ dị. Bằng cách dùng kim phù và tim bút tạo ra nguồn sáng liên tục, Vương Lâm đã khống chế hoàn toàn bầy trùng. Cứ thế, bầy trùng vì muốn cắn nuốt hào quang quanh người nam chính, nó liền bao vây lấy Vương Lâm, tạo nên một hình ảnh cực kỳ chấn động. Tiếp theo, sau khi thu phục bầy trùng, chỉ liếc nhẹ, Vương Lâm đã nhận ra lai lịch của hai nữ tử kia và tất nhiên anh ấy cũng không muốn chung đường. Trước khi chia tay với ba người còn lại, Vương Lâm đã truyền âm cảnh báo với Mộ Dung Trác nói: "Mộ Dung huynh cẩn thận hai nữ tử kia, hai người này nếu Vương mỗ không nhìn lầm, phải là người của Thi Âm Tông, một người trong đó nhất định là đã thi thể phụ nguyên thần." Nghe được thông tin này, Mộ Dung Trác dù bên ngoài bình thản nhưng trong lòng đã dâng lên sự cảnh giác cao độ. Tuy nhiên, tất cả vẫn tỏ ra bình thường, cả ba cứ thế nói lời chia tay nhau tại đây. Ngay sau khi nhóm ba người kia rời đi, Vương Lâm phát hiện Từ Phi đã lén để lại một sợi tóc trên vách đá nhằm theo dõi mình. Đến đây, Vương Lâm lạnh lùng thu lấy sợi tóc, dùng lửa đốt cháy, anh ấy thổi tan đạo thần thức đang định hình từ sợi tóc đó. Ngay lập tức ở phía xa, Từ Phi đang phi hành bị phản phệ, trên miệng hắn ta lập tức thổ huyết và lộ rõ vẻ kinh hãi trong mắt. Xong xuôi, Vương Lâm hừ lạnh một tiếng rồi bắt đầu dồn toàn lực tiến vào khu vực sâu nhất, nơi bản thể của Chu Giật đang được cảm ứng. Và liệu rằng tiếp theo, diễn biến sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!